Xin chào chị em và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cùng chị em các bạn cách nấu món xôi gấc. Thì với cách nấu của mình, món xôi gấc luôn được mềm dẻo, thơm ngon, màu sắc thì bắt mắt. Chị em các bạn nấu món xôi gấc để ăn trong gia đình, trong những cái dịp lễ Tết hoặc là dịp cuối tuần, hoặc chị em nào mà đang nấu xôi để bán, thử nấu theo công thức của mình xem sao nhé. Trước tiên thì mình giới thiệu sơ cái nguyên liệu để nấu xôi gấc chị em các bạn nhé. Thì hôm nay mình sử dụng ở đây là 1,5 kg gạo nếp cái hoa vàng nhé chị em các bạn. Nấu xôi thì chị em các bạn nên chọn cái gạo nếp ngon để nấu nhé. Thì để nấu xôi gấc thì hôm nay mình sử dụng ở đây là một quả gấc chín này hơn 1 kg chị em các bạn nhé. Trước tiên thì mình sẽ đi vò gạo nhé. Thì nếu chị em các bạn mà sử dụng nếp cũ đó thì chúng ta vò 2-3 nước. Còn mà nếp mới thì chỉ cần vò 2 nước là được nhé. Thì với cái nước đầu tiên này mình vò mạnh tay một xíu để cho hạt gạo được sạch nhé. Chúng ta vò tầm 1-2 phút rồi chúng ta sẽ bỏ cái nước này đi chị em các bạn nhé. Nếu nhà chị em các bạn có nuôi heo nuôi bò, chúng ta có thể tận dụng cái nước vò gạo này để chúng ta nấu cám cho heo bò ăn cũng rất tốt nhé. Nước thứ hai này thì chị em các bạn vò nhẹ tay, bởi vì bây giờ gạo nếp nó đã hơi ngấm nước rồi. Nếu chúng ta vò mạnh thì nó dễ bị bể cái hạt gạo ra nhé. Cái nước nó trong như vậy là được rồi đó chị em các bạn. Bây giờ thì mình sẽ cho nước vào và mình sẽ ngâm gạo nếp. Thì để nấu xôi thì chị em các bạn ngâm cho mình tầm khoảng 6 đến 8 giờ nhé. Hoặc là chúng ta có thể ngâm qua đêm đều được. Gạo sau khi mình đã ngâm đủ thời gian rồi thì bây giờ cái hạt gạo nó nở ra rất là nhiều và nó cũng rất là mềm rồi chị em các bạn ạ. Thì để có được xôi ngon thì chị em các bạn cũng lưu ý giùm mình trong cái khâu ngâm gạo này cũng rất là quan trọng. Mình phải ngâm đủ thời gian, đủ nước thì khi mình nấu xôi xôi của mình nó sẽ mềm dẻo được lâu hơn đó chị em các bạn. Cái gạo sau khi mình đã ngâm thì nó sẽ phát sinh ra cái mùi chua nha chị em các bạn. Cho nên chị em các bạn nhớ là phải rửa lại cho nó sạch nhé. Và bây giờ gạo thì nó cũng rất là mềm đấy chị em các bạn nhé. Cho nên mình sẽ rửa nhẹ tay để tránh tình trạng làm bể cái hạt gạo đi thì khi mình nấu xôi xôi nó sẽ nát, trông nó không ngon nhé. Mình sẽ để gạo cho nó thật là ráo nước chị em các bạn nhé. Thì khi mình trộn cái gấc vào thì gấc nó sẽ nhanh thấm vào trong cái hạt gạo hơn. Quả gấc này thì bây giờ mình bổ ra làm đôi rồi mình lấy cái phần ruột chị em các bạn này. Đây, màu rất là đẹp luôn chị em các bạn ạ. Với cái quả gấc vừa chín tới màu nó rất là đẹp luôn, chứ khi mình nấu xôi là xôi cũng rất là đẹp luôn chị em các bạn ạ. Rồi mình sẽ cho vào đây một xíu nước để mình bóp cho nó dễ chị em các bạn nhé. Mình bóp để mình tách riêng phần cơm với lại phần hạt ra đấy chị em các bạn. Thì với 1,5 kg gạo nếp thì chị em các bạn chỉ cần sử dụng cho mình một quả gấc tầm 1 kg là được nhé. Bây giờ thì mình sẽ tách cái phần hạt ra chị em các bạn nhé. Cái hạt này thì lát nữa mình rửa lại cho nó sạch, mình sẽ lấy một ít hạt để mình cho vào mình hấp chung với xôi luôn chị em các bạn ạ. Bởi trong cái hạt nó có cái dầu đó, cho nên khi mình hấp ở trong xôi nó tiết ra cái dầu nó rất là thơm, thì món xôi gấc của mình nó sẽ thơm hơn nhé. Mình sẽ cho vào cái chỗ gấc này khoảng 1 thìa canh muối nhé. Rồi chúng ta sẽ làm cho nhuyễn ra chị em các bạn nhé. Chị em các bạn có thể sử dụng rây để mình rây cho nó nhuyễn ra nhé. Làm cách nào cũng được. Để khi mình trộn vào trong nếp thì nó nhanh thấm hơn. Với lại khi mình nấu xôi lên cái gấc nó không bị lẫn cận ở trong xôi, cho nên cái màu xôi nó sẽ đẹp hơn nhé. Nó nhuyễn như vậy là được rồi đó chị em các bạn ạ. Bây giờ thì mình sẽ đem cái phần gấc này mình cho vào trong cái phần gạo nếp chị em các bạn nhé, để mình tạo màu cho cái món xôi gấc. Chị em các bạn nhớ là trộn nhẹ tay nhé, để tránh tình trạng nó bể gạo, với lại trộn thật là đều thì khi mình nấu xôi xôi nó màu nó sẽ đẹp và đều nhé. Chúng ta mà trộn không đều chỗ trắng chỗ đỏ thì khi mình nấu xôi lên cái màu xôi nó sẽ không có đẹp nhé, trông nó không bắt mắt. Thì làm cái món xôi gấc thì nó cũng hơi nhiều công đoạn một chút chị em các bạn ạ, nhưng khi mình ăn thì món xôi nó rất là ngon.
Đấy, màu rất là đẹp luôn chị em các bạn nhé. Màu này màu tự nhiên cho nên là mình ăn mình không có sợ gì. Chứ nếu như bình thường có thể sử dụng những cái màu thực phẩm để mình nhuộm màu giống như màu gấc cũng được, nhưng như vậy thì nó sẽ không ngon, với lại á cái món xôi của mình ăn nó cũng không được đảm bảo đấy chị em các bạn. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đem cái xôi này đi hấp chị em các bạn nhé. Thì với 1,5 kg gạo nếp á, thì chị em các bạn sử dụng cho mình tầm 2,5 lít đến 3 lít nước nhé. Mình cho chừng vào mình hấp, mình bật bếp để mình đun cho cái nước nó nóng lên, rồi mình sẽ cho phần gạo nếp vào để mình hấp nhé. Thì cũng giống như các loại xôi khác, thì đối với xôi gấc á, thì mình cũng hấp tầm khoảng 45 phút trên lửa lớn nha chị em các bạn. Và khi chị em các bạn hấp được khoảng 30 phút đó, thì mình sẽ mở nắp ra để mình xả hơi. Với lại mình đảo cái phần xôi đó để cho cái xôi nó không có bị đọng nước ở trên và nó chín được đều hơn đó chị em các bạn. Rồi xôi bây giờ mình đã hấp được 30 phút rồi nha chị em các bạn. Bây giờ thì mình mở nắp ra để mình xả hơi nhé. Với lại mình đảo cái phần xôi lên thế này để cho cái phần xôi nó được chín đều hơn, với lại nó không có bị đọng nước này. Xôi bây giờ thì nó vừa chín tới đó chị em các bạn. Nếu chúng ta để thế này chúng ta ăn á, thì cũng ăn được rồi, nhưng mà khi nó nguội á, thì nó sẽ bị cứng lại nhé. Cho nên buộc mình phải hấp thêm khoảng tầm 15 phút nữa. Thì có cái video trước mình cũng chia sẻ cho chị em các bạn cách nấu xôi 2 lửa. Thì cái món xôi đấy á thì dành cho những chị em mà kinh doanh đó, nấu số lượng nhiều. Thì mình nấu như vậy á để khi mình bán á nó sẽ mềm dẻo được lâu hơn. Còn nếu chúng ta mà nấu để ăn ở nhà thì chỉ cần hấp 45 phút thì xôi nó vẫn mềm dẻo từ sáng đến chiều luôn đó chị em các bạn. Thì để cho xôi nó được bóng hơn thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn, rồi mình trộn cho nó đều nha chị em các bạn. Chị em các bạn muốn xôi có béo hơn á, thì có thể cho thêm nước cốt dừa nhá. Tuy nhiên á, khi mình cho nước cốt dừa vào á, thì cái mùi thơm của nước cốt dừa nó làm át đi cái mùi thơm của gấc á. Cho nên cái món xôi gấc của mình có thể nó có cái mùi nó không giống xôi gấc chị em các bạn nhé. Cho nên chị em các bạn lưu ý cho mình. Bây giờ thì mình đậy nắp lại và mình hấp thêm 15 phút nữa chị em các bạn nhé. Rồi sau khi mình đã hấp đủ 45 phút á, thì xôi bây giờ nó đã chín hoàn toàn rồi chị em các bạn này. Rồi mình sẽ cho vào đây 3 muỗng canh đường nhé. Bởi vì xôi gấc thường thường sẽ nấu xôi ngọt chị em các bạn ạ. Tuy nhiên á, nếu chị em nào mà ít ăn ngọt á, thì cái lượng đường cho vừa phải thôi. Bởi vì trong cái gấc nó cũng có vị ngọt rồi chị em các bạn. Còn ai mà thích ăn ngọt nhiều thì có thể tăng cái lượng đường lên. Tuy nhiên với 1,5 kg gạo nếp thì chỉ cần 3 muỗng canh đường thì cái độ ngọt nó vừa phải đó chị em các bạn nhé. Mình sẽ đảo cho cái đường nó tan ra và nó thấm đều trong từng hạt xôi đó chị em các bạn. Đấy, trông rất là ngon luôn chị em các bạn này. Mình ngửi mùi rất là thơm, mùi thơm của gấc rất là thơm chị em các bạn ạ. Thì nấu xôi gấc á nó cũng rất là dễ, chỉ cần chúng ta bớt chút thời gian là có thể làm được món xôi gấc ngon cho gia đình thưởng thức rồi chị em các bạn nhé. Chị em nào mà đang kinh doanh món xôi có thể làm theo công thức của mình về cái món xôi gấc này xem sao nhé. Màu rất là đẹp, rất là bóng luôn. Bây giờ thì chúng ta đậy nắp lại và chúng ta tắt bếp để đến bếp cho mình tầm khoảng 5 phút để cho cái đường nó tan ra hết, rồi mình sẽ đem ra là thưởng thức được chị em các bạn nhé. Và đây là cái món xôi gấc của mình chị em các bạn nhé. Đấy, màu rất là đẹp luôn, mùi rất là thơm chị em các bạn ạ. Màu sắc tự nhiên thế này thì ăn rất là đảm bảo, rất là an toàn chị em các bạn này. Thì trong những cái dịp lễ Tết hoặc cái nhà chị em các bạn có đám giỗ đám tiệc gì đó mình có thể nấu cái món xôi gấc thế này để đãi khách cũng rất là tuyệt vời luôn. Hay chị em nào đang kinh doanh món xôi thì có thể nấu xôi gấc để bán cũng rất là ngon luôn. Mình cũng cảm ơn chị em các bạn đã xem video. Chúc chị em nấu thành công cái món xôi gấc này nhá. Đừng quên bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại toàn thể chị em và các bạn trong những video tiếp theo nhé.